is certainly my pleasure to return to Vietnam and to talk about something like shrimp genetics that's very dear to me. Chào buổi sáng tất cả mọi người. Rất vinh hạnh ở đây là lần thứ hai tôi có thể quay lại Việt Nam cũng như là có thể trình bày với mọi người về cái chương trình hôm nay của SIS. I think it's been 4 years since I've been here, and there's certainly been a lot of changes in this industry as well as the whole world going through a global pandemic. Lần trước mà tiến sĩ Harris có cơ hội để có thể trao đổi cũng như trình bày là 4-5 năm trước. Hôm nay hiện tại khi mà quay trở lại Việt Nam thì tiến sĩ cũng đã thấy có rất nhiều sự thay đổi trong cái nuôi tôm của Việt Nam. For those of you who don't know the story of SIS, I'm trying to give you a little bit of a brief history. Đầu tiên thì tôi sẽ trình bày cái sự sơ qua về cái lịch sử hình thành của SIS. SIS was founded as one of the first SPF breeding programs in Florida in 1998. SIS bắt đầu chương trình chọn lọc tạo giống của mình tại bang Florida vào năm 1998. It was actually founded by 3 gentlemen, Dr. Ed Skura, a father and son combination, and Henry and Robert Seigler, who were into poultry breeding, and the money man, an entrepreneur named Michael Gavin. Được sáng lập bởi 3 thành viên chính, ban đầu là tiến sĩ Edward Skura, là một chuyên gia nuôi trồng thủy sản, cha con Henry và Robert, và người thứ ba cuối cùng là ông Michael Gavin, là một doanh nhân quốc tế. Their vision was to produce value-added SPF breeding stock in Vietnam, as they felt as one of the more prominent or up-and-coming species in shrimp farming. Tầm nhìn của họ là có thể sản xuất ra một sản phẩm nào có mang giá trị gia tăng, và thời điểm đó thì họ thấy con tôm là một trong những cái đối tượng có thể mang lại. And they wanted to develop a company that was very similar to the way they developed poultry genetics companies. And that's where I came in. Và họ cũng muốn phát triển cũng như cải thiện từ những cái chương trình và những cái kiến thức của họ đã áp dụng từ các công ty di truyền về gia súc và gia cầm, như là tiến sĩ Harris cũng bắt đầu từ công ty về di truyền về gia súc gia cầm. So when you put a company together, the basis of that company is your breeding stock. And where do you get your breeding stock is very important. Để bắt đầu chương trình chọn dòng giống thì cái bước quan trọng đầu tiên là mình phải có cái nguồn thuần dòng cơ bản, nguồn liệu thuần đầu tiên, vật liệu di truyền. Vietnam was in nature historically an eastern Pacific Ocean species. Thì đối với thợ trắng thì nó phân bố ở những cái loại cùng là thợ trắng, nhưng mà những cái loại nó phân bố ở những địa điểm khác nhau, những cái địa điểm vật lý địa lý khác nhau. So the first job is to collect species from a variety of locations on the eastern coast of the Pacific, as far as from Mexico all the way down the coast to Ecuador. Những cái dòng thuần đầu tiên được SIS mua lại hoặc là thu thập từ trải dài từ Mexico tới Nam Mỹ và Ecuador. Having a diverse source of genetics is key to any breeding program, and that was the first job that we concluded at SIS. Đó là những cái dòng đầu tiên mà chúng tôi thành lập và bắt đầu chương trình của mình, SIS, cũng như là chúng tôi mua một số dòng từ Việt Hải Dương Hawaii. So intertwined with the development of SIS and its breeding program is also the culture of anime in Southeast Asia. And today I'm going to talk a little bit more specifically about the culture of anime in Vietnam. Intertwined or together with the onset of SIS and SPF breeding programs is the introduction of anime into Southeast Asia like Vietnam. Mục tiêu của SIS là có thể cải thiện hơn và cung cấp cái nguồn tôm thẻ trắng sạch bệnh cho Việt Nam. So I find it very interesting. Vietnam is a coastline of a little over 3,000 kilometers.
scarcity. And shrimp farming, if we look back at 22 years ago, 23 years ago, Vietnam produced over 100,000 metric ton of farm-raised shrimp. The predominant species was monodon. Nếu mà nhìn về quá khứ 20 năm trước thì vào năm 2000 thì khi đó Việt Nam là sản xuất đâu đó khoảng 100.000 tấn tôm một năm, và phần lớn trong số đó là tôm sú thôi. It wasn't until 2004, almost 20 years ago, that Vaname began to be farmed as a shrimp species in Vietnam. Vào năm 2004 thì bắt đầu tôm thẻ được đưa vào Việt Nam, và khi đó là bắt đầu tôm thẻ ở Việt Nam. At that time, monodon produced over almost 300,000 metric ton annually. Vaname represented a little less than 2,000 metric ton. Khi đó thì sản lượng tôm có việc chút vậy chứ. 300.000 tấn, tuy nhiên cái sản lượng tôm thẻ thì mới là dưới 200 tấn, 300.000 tấn thôi. 2004. So if my data is correct, last year, in 2022, Vietnam recorded over 650,000 metric ton of farm shrimp. Tuy nhiên là tới báo cáo hiện tại thì ta có thể thấy là Việt Nam hiện tại sản xuất tới 650.000 tấn tôm, thì trong đó đa số là tôm thẻ đã chiếm gần 500.000 tấn rồi. Over 481,000 metric ton of that was Vaname. Chúng ta có thể thấy cái sự chuyển dịch cơ cấu nuôi tôm Việt Nam, và đa số mọi người chuyển qua tôm thẻ chân thay vì là nuôi tôm sú. And this was done on almost the same shrimp farming area that was used in 2002. The same, you haven't increased your shrimp farming area. Your tonnage has gone up. The shrimp farming area stayed the same. Dù vậy thì mình chỉ có thể nhìn là cái sản lượng có tăng lên, tuy nhiên cái diện tích nuôi tôm á thì dường như không tăng lên, thậm chí là giảm xuống so với lại năm 2004. So I really want to congratulate you as a group of shrimp farmers in looking at your increase in farming productivity over the same area. You've done that through the use of modern farming practices and good biosecurity. Tôi đã có dịp để đi tới những cái farm nuôi ở Việt Nam, và chúng tôi thấy được rằng là hiện tại Việt Nam đang tập trung về cái việc tăng cái sản lượng trên mỗi diện tích nuôi. So quickly, where does Vietnam stand with regards to other countries? Your competition, as you've heard earlier from speakers today. Vietnam, even though its small coastline, has improved its production. This Vietnam, right here. This is Vietnam. Màu xanh này ở Việt Nam là thể hiện của Việt Nam. If you look at pink, which is Thailand, which early on had significant production, has shrunk. There's really two countries other than Vietnam that has increased their annual production from 2010 till today. That's India and Ecuador. Chúng ta có thể thấy là so với lại các nước kế bên láng giềng chúng ta là Thái Lan, thì từ năm 2010 tới 2000 tới hiện tại thì cái sản lượng của họ giảm, và thậm chí sau khi mà họ tăng thì họ tăng không nhiều so với Việt Nam. Thì hiện tại hai cái quốc gia nuôi tôm chủ yếu, các sản lượng tôm chủ yếu ở thế giới là Việt Nam, Thái Lan, ở Việt Nam, Ấn Độ và Ecuador. You talk about China. China has really not increased, has really decreased its annual productivity. Chúng ta có thể thấy là dù Trung Quốc là một cái nước rất là lớn, tuy nhiên cái sản lượng của họ nó không thể tăng lên trong hơn 10 năm nay, là sản lượng của họ nguyên không tăng lên. The interesting thing is that you've heard from speakers this morning, each of these countries has very different production systems. Như là các quý vị đã nghe trong cái bài thuyết trình của bên Chuẩn Lộc, thì mỗi quốc gia họ có cái đặc điểm về văn hóa nuôi hay là cái mô hình nuôi khác nhau này. So what I want to talk about today is how a genetics company like SIS adapts its breeding program to more align itself with all the different country and culture systems. Đó là lý do vì sao mà hôm nay tôi có trình
bày cái bài chương trình này để nói về cái chương trình của SIS làm sao để phù hợp với từng quốc gia, đặc điểm từng quốc gia khác nhau. Real quickly, what is our goal, our overall goal in a genetic company? And it's truly to improve the productivity of each pair of rootstock that's purchased. Cái đầu tiên là tôi muốn nói về cái mục tiêu chung, mục tiêu chính của SIS, đó là chúng tôi có làm sao để có thể tăng cái chất lượng và cái năng suất của từng cặp bố mẹ. So, just when we began in 2002, one breeding pair in its lifetime would produce around 4 metric ton of farm shrimp. Có thể nói ví dụ như là vào năm 2002 thì một cặp tôm bố mẹ chỉ có ước tính có thể sản xuất được khoảng 4 tấn tôm trong một đời của nó. Today, a breeding pair can easily produce 15 metric ton of shrimp. Ngày nay thì với cái chương trình tập chọn tạo giống của SIS thì một cặp tôm bố mẹ sẽ sản xuất được tới 15 tấn, có nghĩa là gần hơn 4 lần so với ngày xưa. So genetics programs, along with improved farming practices, have improved almost four times the productivity of a breeding pair of rootstock. Thì ông cũng nói là cái nhờ cái tiến bộ cái sản lượng nuôi tôm đã tăng gấp 4 lần. So how do we do this? Chúng tôi làm đó là cách nào? So this is a fundamental equation, scientific equation, if you will. It means P equals G plus E. Đây là một cái phương trình khoa học rất là đơn giản, nếu mà mọi người có những bài học sinh học cũng đã biết cái phương trình này. Hồi xưa là P bằng B bằng G cộng E. So the results you get, the P, is the sum of the genetics and the environment. Để B ở đây biểu hiện cho kiểu hình, G ở đây là biểu hiện cho kiểu gen, và E là biểu hiện cho environment, như là môi trường. Thì để đạt được kiểu hình đó là cái sự kết hợp giữa yếu tố di truyền là genetic cũng như là ảnh hưởng đến môi trường. So real quickly, I'm going to talk today about the genetics, what's potential of the animal that the breeding companies put into it, a little bit about the environment, and the third part of that equation is how the genetics and the environment interact. Thì đầu tiên thì tôi sẽ giải thích định nghĩa tóm tắt sơ bộ về 3 phần trước. Ví dụ đầu tiên là về gen, di truyền, cái định nghĩa của nó là gì, nó tác động được cái gì. Cái thứ hai là môi trường, và cái thứ ba là cái mối tương quan của cả hai khi kết hợp với nhau. Because think about the genetics and the environment in terms of even just global climate and the different practices in each country or even within a country that produce the shrimp. Tại vì the environmental factors across the country, as well as within the country, are very different. nói vấn đề môi trường thì vấn đề môi trường giữa các quốc gia là khác nhau, chưa kể vấn đề môi trường ngay cả trong một nước là khác nhau. So let's talk about the genetics part of the equation first. Đầu tiên thì chúng tôi phải nói về cái sự lý thuyết bổ trợ di truyền trong quá trình di truyền chọn giống. And we really want to talk about how a genetics program makes a selection decision, and those decisions become permanent in the animal. Và làm sao là chương trình chọn giống để có thể có lợi di truyền và mang tác động yếu tố bền vững hơn, cái bền vững lâu dài. Couple of things that I want to point out in this slide. Shrimp farming is a very recent enterprise when you look at it compared to all the other farm species in the world. Chickens, pigs, cattle, and even other fish species. Shrimp farming is relatively new. Như mọi người đã biết thì ngành tôm nói chung là một ngành rất là mới nổi và mới phát triển hơn 15 năm nay, và nó hiện tại có rất nhiều đối tượng để nuôi trong toàn cầu. There are really in shrimp
three basic SPS species, Vanamate, Monodon style roosters. Thì trước đó thì có 3-4 loài đó. Chúng tôi đã có nghiên cứu, ví dụ như là tôm sú như mọi người đã biết, tôm Nghệ Việt Nam, thứ hai là tôm xanh, thứ ba là tôm thẻ chân trắng. Các loài khác. Anyway, what I wanted to show you, I'll walk over here. This is 1995. Monodon represented the majority of the shrimp of the tonnage that was produced. Vanamate was introduced in around 2000. This is the yellow bar. And look how total shrimp farming has taken off, but the species that dominated that has been Vanamate. Đây là cái bản tóm tắt về sản lượng tôm toàn cầu những các loài từ năm 1995 tới năm 2008. Thì chúng ta có thể thấy là cái phần màu xanh lá đó là biểu hiện cái sự hiện diện của tôm sú. Thì màu vàng là sự hiện diện của tôm thẻ chân trắng, và tôm thẻ chân trắng bắt đầu ra được nuôi được từ năm 2000. See this yellow right here about 2000 Vanamate started to. Và chúng ta đã thấy là từ năm 2000 thì tôm thẻ chân trắng cái phần màu vàng bắt đầu nó tăng lên, trong khi là tôm sú nó vẫn giữ nguyên chứ không có tăng sản lượng, nó không tăng qua các năm. And it's my opinion, one of the biggest driving factors in Vanamate has been SPF rootstock. Và theo ý kiến của tôi, cái góc nhìn của tôi thì một trong những cái lý do cho cái việc tăng trưởng tỷ lệ tôm thẻ chân trắng sản xuất trong tháng này đó là cái sự ra đời của dòng tôm thẻ chân trắng sản phẩm. I truly believe you will not see this growth in tonnage in a very short period of time without SPF rootstock. You wouldn't see this increase in tonnage produced in a short period of time if it weren't for SPF rootstock. Thì chúng ta có thể thấy là cái sự tăng trưởng đáng kể này là nó đến từ cái chương trình tôm bố mẹ sản phẩm. So, how did we improve the tonnage output per breeding pair? It's through what we call additive genetic selection. And additive genetic selection takes advantage of genetic variation. Làm sao chúng tôi có thể chọn cái công tác chọn giống như thế nào thì chúng tôi chọn đầu tiên thay đổi nhìn vào cái thay đổi về tình trạng tần số alien. Quite simply, it's nice that animals have what we call a bell curve, and we can describe a population of animals based on where they fall into that bell curve. Take growth rate, for example. Not every animal weighs the same. The breeding program tried to then look where we're going to take those animals from to produce the next generation. The more over here, the more progress we can make. Back here, the less progress we can make in any one trait in any given generation. Đây là một trong những cái ví dụ cơ bản về cái việc mà lựa chọn gen duy trì như thế nào. Thì chúng ta có thể thấy cái đầu tiên về độ cao, cường độ cao có nghĩa là tôm như đó. Đây là đồ thị về tốc độ lớn. Ví dụ cường độ cao thì tôm sẽ lớn nhanh. Tuy nhiên là sẽ ít tôm mình có thể chọn hơn một phần nào này. Trong khi cường độ chậm thì chúng ta sẽ có nhiều tôm để có thể lựa chọn. Tuy nhiên tốc độ lớn nó sẽ chậm lại. I'll come back to this concept later because the intensity of selection really depends on the number of traits we're trying to improve simultaneously. If you're trying to improve fecundity, mating rate, growth rate, disease resistance, and any other trait that we have to look at, the progress we can make in any one generation depends on the goal of the product. Và cái quá trình chọn lọc này nó cũng phụ thuộc vào bao nhiêu tính trạng chúng ta muốn đưa vào trong một sản phẩm tôm bố mẹ. Ví dụ như là về sản xuất, năng suất sản xuất trong trại giống, tôm có thể đẻ bao nhiêu con cho một con cái, hay là tỷ lệ giao vị, hoặc là kế đến đó là cái tốc độ tăng trưởng ngoài đẻ, tỷ lệ sống như vậy. So here's an example of a trait that is changed very dramatically over the course of generations. That's growth rate.
Đây là cái bản về đặc biệt hơn về nói về tình trạng gan lớn của tôm. Okay, in 2002, at 90 DOC, Vaname were about 12 grams. Về vào năm 2002 thì khi đó chương trình tôm bố mẹ mình phát triển á, tôm mình nó chỉ khoảng 10 gram sau 90 ngày thôi, nó sẽ đạt khoảng 10 gram. In the same genetic line, in the same condition, in 2020, in 90 days, they're growing over 40 grams. Theo cái thử nghiệm chúng tôi và quá trình phát triển đó, thì cùng một loài tôm đó và cùng gen đó trong điều kiện như nhau thì dưới cái sự phát triển và duy trì thì nó đã có thể tăng lên tới hơn 40 gram trong 90 ngày. This is all done through selective breeding and taking advantage of the genetic variation that exists in the shrimp lines. Đây là cái kết quả từ việc lựa chọn những cái tính trạng về phát triển trong chương trình cộng giống của tôi. Please note, it's a gradual process. It adds over time and generation. So it doesn't look very impressive in the beginning, but when you take generation upon generation upon generation of selection for improved growth rate, you get that approach. Nếu mà chúng ta chỉ nhìn vào những cái sự phát triển giữa các thế hệ với nhau, thế hệ trước cái thế hệ sau, thì có thể thấy cái sự phát triển thay đổi nó không lớn. Tuy nhiên nếu mà chúng ta thấy là nhiều thế hệ về sau nữa và so sánh thế hệ ban đầu, nên có thể thấy là cái sự phát triển của nó thì thay đổi của nó sẽ rất là lớn, sẽ khác biệt rất là nhiều. And yes, this is a glimpse at the future. It says 124 grams. Think about it. That was a shrimp that weighed out at 6 months of age. It weighed 124 grams. 10 years ago, we never would have seen that. But through selective breeding, we're now seeing individuals like that in our population. So we really don't even know where the top limit on growth rate is in man-made today. There's still a lot more variation, a lot more faster growing animals out there. Thì đây là cái bức hình trên là bức hình về một con tôm 124 gram. Thì trước đó 10 năm khi bắt đầu chương trình cộng giống, chúng tôi không ngờ là cái việc là tôm của nó có thể lớn đến mức này trong 6 tháng. Thì kết quả này là cái việc lựa chọn từ những cái tình trạng nổi trội và biến diện nổi trội trong quá trình di truyền mình phát hiện ra. So it's one thing to have these selective animals that perform very well in Florida at SIS. How do we deliver that product to Vietnam is very important. Đây là một cái bản tóm tắt về cái quy trình chọn tạo giống, cái mô hình chọn tạo giống của SIS. Cụ thể ở đây có thể là Việt Nam. So we have what we call a genetic pipeline, and it's really a pyramid. Cái này mình gọi là sơ đồ về di truyền, sơ đồ về bả hẹp. At the top of the pyramid are my highly selected elite animals that have been through multiple tests. To the next generation, we call the grandparents that produce the broodstock, to the broodstock that you receive that produce the animals that go into the ponds. Mô hình này đầu tiên bắt đầu từ phải chọn các dòng thuần, chọn kỹ càng từng cá thể, của các gia đình đánh giá tốt nhất từ từng cá thể. Thì nó sẽ liên quan đến những gia đình, sau đó là phá hệ. Thì chỉ có những cá thể tốt nhất để được chọn để tạo ra dòng thuần, sau đó là sẽ phát triển để nuôi thành tôm ông bà. But the key to this pipeline is time. It takes time to go from the top of the pyramid to the bottom. So it'll take, if I make you think about this, the selection decisions that I'm doing today on the pedigree lines won't show up into your ponds for another 2 years. Okay, it's important for you to know that when we look at product development, I'll get into it a little bit later, it's important because the environment is changing and your needs change. So remember the product pipeline. Sau khi mình chọn tôm bố mẹ là tới giai đoạn mình sản xuất ra tôm bố mẹ, thì và kế đến nữa là sản xuất tôm thương phẩm. Toàn bộ các quá trình này nó tốn từ 20 tháng tới 27 tháng. Và sau khi có những cái dữ liệu và sản xuất xong, mình mới có thể tổng hợp lại để phát triển dòng thuần hơn, cũng như là phát triển thế hệ tiếp theo.
cái quá trình này nó cũng tác động kéo dài nha, phụ thuộc vào cái mức độ thay đổi của môi trường cũng như tình hình dịch bệnh. So everything would be really good if we didn't have to worry about disease. But as you heard from the speakers previous, that is a huge consideration in a genetics program, is the driving factor of disease degrading the performance of the shrimp. Công việc của chúng tôi thực ra là sẽ đơn giản rất là nhiều nếu chúng tôi không cân nhắc cái vấn đề về môi trường hay là dịch bệnh, tại vì môi trường dịch bệnh như mọi người như là anh Lộc là phát biểu hay tiến sĩ Quy như là đã có trình bày thì nó thay đổi qua hàng năm, đều rất nhiều dịch bệnh cũng vậy, thành ra là công việc vẫn phải cập nhật và cải thiện liên tục, thay đổi liên tục. So in a genetics program at SIS, we do worry, and I'll show you and illustrate how we take into consideration pathogens and pathogen resistance in our selective breeding. Ở đây thì chúng tôi phải trình bày về một số cái những cái đặc điểm chúng tôi để ý cũng như là lựa chọn như thế nào về đặc tính về kháng bệnh cũng như là tốc độ lớn. Typically, we always feel that faster growing animals are more susceptible to pathogens. Về cơ bản mọi người cho biết là tôm về nếu mà tốc độ lớn càng cao thì nó sẽ nhạy cảm hơn về cái yếu tố dịch bệnh, hoặc là có mình nói nôm na là cái sức kháng bệnh sẽ kém hơn. However, in a breeding program, we can actually find those individuals and those families that have fast-growing genes as well as good disease resistance. Tuy nhiên cái may mắn là vì mình làm về di truyền về gen, thành ra là chúng tôi phát hiện được có những cái tổ hợp biến dị về gen nó mang cả hai yếu tố về tốc độ phát triển cũng như là sức chống chọi. And this relationship between disease and growth rate is crucial in product development for the future. Chúng tôi rất là mong mình cố gắng mình đang ở trong quá trình tìm kiếm cái phương án tốt nhất để có thể tạo ra sản phẩm mang tối ưu hai yếu tố này trong tương lai. So let's talk about the environment. And it's not just about disease. It's also about salinity, stocking density, feeding programs, climate. Khi chúng ta nói về yếu tố môi trường thì ở đây chúng tôi nói chung về tất cả yếu tố không chỉ là dịch bệnh hay là môi trường mà còn về cái mô hình nuôi, về yếu tố về chất lượng nước, độ mặn và nhiệt độ, yếu tố khác. So, if I look at Vietnam, I look at a farming system which you saw before compared to other countries that is an intensive system with high stocking densities. Thì khi mà tôi đã có một số cái dịp mà đi tới những cái farm nuôi ở Việt Nam thì chúng tôi thấy được là ở Việt Nam đây nuôi chọn chuột là nuôi tôm với một độ rất là cao. We see stocking densities in Vietnam 100 to even 400 per meter square. Cái mật độ phổ biến chúng tôi thấy được ở Việt Nam thì nuôi từ mật độ từ 100 tới 400 con thì nó vuông chỉ là cao hơn. We see salinities sometimes that are very low, especially in the monsoonal seasons, where they can go as low as 2 ppt. We also conversely can see salinities that are very high. Độ mặn thì chúng tôi thu thập là có số liệu rất là biến động. Cái gì trên lệch rất là cao, có thể từ 20.000 tới lại 45.000. Đây là số liệu Việt Nam thôi. Even simple things as weather and weather systems are becoming more complicated as temperature variation is now all globally. Cold fronts come through, heat waves come through, and the shrimp have to adjust and adapt to that. Bên cạnh đó thì mọi người đều biết là biến đổi khí hậu nóng lên toàn cầu là bão nó vẫn đang biểu hiện nhiều hơn và tác động về cả tần suất cũng như là cái mức độ. All these parameters that affect how shrimp grow and perform also need to be considered in a breeding program. Tất cả các yếu tố đây là yếu tố cơ bản và những yếu tố khác thì đều được phải cân nhắc trong quá trình chọn lọc về gen. So let's talk about selection. How would we do specifically for disease resistance in our breeding program? Đầu tiên thì trong chương trình chúng tôi nói về chọn tạo giống thì tôi muốn nói về
thô sơ, rất là cơ bản thô sơ. They are primitive, shrimp are very primitive. It's a highly polygenic characteristic, and it's very difficult to pinpoint the number of genes that are controlled for resistance to any one particular disease. Thì tính kháng bệnh này nó cũng là đa số các bệnh của tôm nó từ bẩm sinh, và cái tiến bộ, cái thay đổi của nó cũng sẽ đạt rất là chậm, như là kháng bệnh này có thể là không thể kháng bệnh các bệnh khác. You throw on top of that the fact that you have viral diseases, on top of fungal diseases, on top of bacterial diseases, all which act independently in a shrimp immune system. Bệnh thì cũng có nhiều dạng, như là các bác sĩ Lộc đã biết, như là bệnh về virus, vi khuẩn hoặc là bệnh về nấm. Thành ra tất cả những cái yếu tố này nó đều ảnh hưởng tới cái hệ miễn dịch của con tôm. The good news is we can find the combination of genes that will help improve survival to the different pathogens. Cái may mắn là chúng tôi cũng tìm ra được một số cái đoạn mã gen để có thể được kháng bệnh, cái dạng kháng bệnh này. I'm not going to talk a lot about the diseases you've heard the other speakers clearly define and clearly gave you a lot of things to think about. But to say from a genetics point of view, we're also working on disease-resistant selection for AHP or EMS tolerance, because it is part bacteria, it's also part toxin. Đầu tiên là làm thế nào để chúng tôi chọn ra những con tôm để kháng được bệnh, chương trình có thể kháng được bệnh và EMS và EMS. Thì tiến sĩ Lộc cũng như là các chuyên gia trước đã có nói về nhiều về bệnh này rồi, thì tôi chỉ có thể nói, tôi chỉ muốn bổ sung thêm ý kiến của tôi về di truyền, về nhà di truyền thôi. Just know that SIS has an aggressive selection program for improved performance. Thì SIS có chương trình chọn lọc dày đặc nhằm cải thiện tỷ lệ sống trước cái sự lây nhiễm của virus, cũng như là làm sao để thích nghi với nó, thích nghi với độc tố của cái EMS này. Again, you heard a lot about this guy, EHP. This guy's a problem. It's a big problem. And you heard, because it stays the environment. It can survive for a long time. It's a tough little creature. Thì nãy giờ chúng ta đã nhắc nhiều về EHP, thì đây là một trong những một vấn đề rất là nhức nhối đến hiện tại, và nó tại vì nó tồn tại rất là lâu trong môi trường. The good news is we found that even there is some innate resistance to a bug like EHP. There's innate resistance Thì to chúng tôi rất may mắn là chúng tôi tìm được một số cái đoạn gen nó có thể hỗ trợ kháng cái EHP, vi và nhiễm trùng. But I will say this: the best defense against EMS in EHP is good biosecurity. Tuy nhiên thì tôi cũng phải nói là cái phương pháp hiệu quả nhất để chống lại ESP hoặc là các bệnh khác là làm sao để mình làm an toàn sinh học, để an toàn sinh học là cái giải pháp tốt nhất. So, where do we do our selective breeding program? Because we're SPF, we have to do it in what we call an off-site facility, far away from our nucleus breeding center. Làm sao để chúng tôi chọn tạo giống và nghiên cứu về bệnh, thì chúng tôi có một cái phòng lab ở Miami được đặt xa khỏi cái trung tâm di truyền của chúng tôi. So SIS has invested heavily into what we call our Miami Disease Lab, or MDL, which is about 120 kilometers away from our NBC. Cái SIS đã đầu tư rất nhiều vào trung tâm nghiên cứu này, thì đặt ở Miami, chúng tôi gọi là cái phòng lab MDL. Thì cái phòng lab này nó cách 120 cây số so với lại cái trung tâm nhân giống của chúng tôi. So, in our facility, we do a lot of tanks, a lot of aquarium. We can select and look at individual families' performance to the various pathogens that we run at this facility. Trên hình ảnh thì mọi người có thể thấy là ở phòng lab này chúng tôi đã
kính và chúng tôi thử nghiệm tới từng cá thể thế nào, các bệnh khác nhau, cụ thể khác nhau. So we do look at white spot, we look at AHP&D, we look at vibrios, we look at IN&V, we can do salinity, and we can do temperature challenges at this facility. Cái phòng lab này chúng tôi có thể làm gần như tất cả mọi thứ. Ví dụ chúng tôi có thể làm nghiên cứu về EMS, có thể bệnh, tất cả các bệnh hiện tại của tôm, EMS, phân trắng, đốm trắng, cũng như các vấn đề về khuẩn hoặc là các thử nghiệm về cái tồn tại khác nhau với cái môi trường nuôi. All the information gathered at the Z lab is fed back into our database and our genetic evaluation program so we can select the best families. Các dữ liệu này sẽ được phản hồi về cái trung tâm dữ liệu của chúng tôi để so sánh với lại cái phần nghiên cứu trên cơ sở trước đó về tăng trưởng. Đây là lựa chọn về di truyền, về kháng bệnh. Trước đó đã nói về lựa chọn tăng trưởng rồi. Thì hai số liệu này sẽ kết hợp với nhau trong chương trình tổng. So in kind of wrapping this presentation up, bringing it together, the last part of the equation that we look at is how the genetics and the environment interact. Bên cạnh đó thì chúng tôi cần phải kiểm tra là có thêm số liệu thực tế ngoài khu vực nuôi ngoài gì. And we realize that in a lot of cases this is very country specific at SIS. So our product development system is based on actual in-country performance. Và chúng tôi cũng nhận thấy là gần như mỗi quốc gia sẽ có những cái đặc điểm, yêu cầu đặc điểm về môi trường, yêu cầu khác nhau. Thì từ đó chúng tôi sẽ phải phát triển lại cái sản phẩm của mình làm sao phù hợp nhất với quốc gia đó. So when we look at Vietnam, we look at the future. One of our guiding things is that we have to bring new products in and test them in your environment prior to developing a major new product. Đây là cái thử nghiệm ở Việt Nam mà chúng tôi muốn những thử nghiệm này có thể hỗ trợ chúng tôi trong công tác và chương trình sẽ giúp để chương trình sau này. We have various systems that we test the new products. Some of them, as you see here, are tanks next to commercial ponds. Ở đây thì cái phần bố trí thí nghiệm chúng tôi sẽ để bố trí những cái bể bên cạnh những cái ao nuôi thực tế. This is where I actually send larvae from our hatchery in Florida into Vietnam for testing as close to a commercial environment as we can find. Chúng tôi gửi tôm giống từ bên Mỹ về tới Việt Nam và bỏ vào cái môi trường này để thử nghiệm. These tests help us determine what, if any, genetic environment interaction that we would face. Thì ở đây khi mà có được những số liệu về các di truyền, cái không gian đó khác nhau, gia đình khác nhau, phản hồi thế nào với môi trường thực tế thì chúng tôi sẽ có cái phương pháp lựa chọn trong kinh nghiệm chọn giống của mình. Another important aspect of our in-country program is the customer service and technical support that SIS offers. And this is very important because not only the information that SIS develops on the product, we also take the information that the technical service people bring back to our database so that we can look at what direction we need to go. Bên cạnh đó thì SIS có đội ngũ để có thể lấy thêm những thông tin về thông tin phản hồi của khách hàng, cũng như là khách hàng ở đây là chạy giống cũng như là người nuôi tôm, từ đó là phản hồi đối chiếu về cơ sở dữ liệu của chúng tôi ở bên Mỹ. So the SIS technical service team in Vietnam is very important for our genetics program because they are the eyes and the ears of what's actually going on. Do đó là đội ngũ về tư vấn kỹ thuật cũng như là địa phương rất là quan trọng đối với lại cái phần đội ngũ để hỗ trợ đội ngũ về nghiên cứu phát triển sau này, tại vì họ là những tay mắt của chúng tôi để phản hồi trực tiếp chúng tôi về cái sản phẩm đó sẽ phát triển như thế nào thực tế. So all the data that they collect from you gets summarized every month, comes back to me. It's very, very helpful for product development. Số liệu chúng tôi, số liệu của đội ngũ hỗ trợ kỹ thuật cung cấp hàng tháng thì nó rất là tốt và phản hồi trực tiếp hàng tháng và cho tôi để tôi nhìn vào cái chương trình đó như thế nào để biết về cái sản phẩm của mình. So a personal thanks from me. Đây là một cái sự
cảm ơn ông Hiếu, cũng cảm ơn rất là nhiều khi mà các trại giống đã đóng góp và những nguồn lực đóng góp thông tin vào cho ông. So currently, we realize that one product won't fit the needs of not just Vietnam, but the world. Hiện tại thì chúng tôi nhận thấy là một sản phẩm nó không thể nào mà có phù hợp với toàn bộ cái thị trường, ngay cả ở Việt Nam. So we've actually developed 4 different products for the different farming systems and the different disease profiles that they will encounter. Do đó thì chúng tôi hiện tại phát triển 4 dòng sản phẩm để làm sao phù hợp với các môi trường khác nhau, hay là phản hồi, hay là kháng một số bệnh khác nhau, đặc biệt là thị trường đó. Each of these products have different growth rates and different survival characteristics depending on the environment you're trying to grow in. Thì mỗi dòng sản phẩm nó có cái tỷ lệ sống, tỷ lệ tốc độ phát triển khác nhau, như là sức chống chọi khác nhau, phụ thuộc vào cái môi trường mà khách hàng nuôi sử dụng đó. So really, and just wrapping this up, we know that the Vietnamese environment is very challenging. Your high density culture system. There's a lot of climate change going on, and we want to understand the disease challenges that are happening. So we realize we want to keep this multiple product approach and keep testing our new products in Vietnam. Cơ bản là SIS nói là ông Hiếu nói là cái chương trình tạo giống thì nó rất là căn bản, rất là khó. Tuy nhiên ở Việt Nam nó sẽ khó hơn, tại vì ở Việt Nam mình sẽ có nhiều cái mô hình nuôi hơn, giải pháp nuôi hơn, hay là biến đổi khí hậu và cái mức độ nuôi cũng sẽ khác. So as I say, genetics by environment is not the roll of the dice. We can and try to predict the genetic by environment interaction. Chúng tôi ở đây để thu thập số liệu cũng như là có thể dự đoán các sản phẩm thích hợp trong tương lai. And lastly, all products are not created equal, nor should they be. Thực tế là cũng có những sản phẩm nó sản xuất ra thì nó sẽ không có sự hợp đều. Each product delivers a different benefit for the different farming system. Do đó, bởi vì mỗi sản phẩm nó sẽ tối ưu cho một cái môi trường khác nhau, cũng như là cái mô hình nuôi khác nhau. So we look to match the product with the customer. Do đó là chúng tôi mong muốn khách hàng có thể thông thái để tìm ra được sản phẩm đúng đắn cho cái mô hình nuôi của mình, nhu cầu của mình. So finally, I say at SIS, our work is never finished. Thank you very much. Cuối cùng thì chúng tôi mong nó là lời cảm ơn trong cuộc đời luôn luôn phải làm, luôn luôn cập nhật thay đổi để cải thiện, tại môi trường nó không có đứng yên đó. Tiếp theo thì SIS cũng xin mời chú Thông, đại diện của công ty Thông Thuận và Ba Xếp có lời phát biểu. Mời chú Thông. Cũng thay mặt cho những anh em công ty sản xuất giống cũng như trong cái hội VASEP, tôi cũng trong cái ban chấp hành VASEP thì hôm nay cũng rất là cảm ơn SIS đã có một cái chương trình đồng hành và cung cấp nhiều cái thông tin, cái giải pháp để cho người nuôi tôm ở Việt Nam. Và đặc biệt có tiến sĩ Lộc đó là có một cái bài phát biểu rất là hay, rất là sát thực tế để cho chúng ta có một cái nhìn tổng quan ra thế giới, để chúng ta nhìn thấy cái công việc của chúng ta đang ở đâu và chúng ta phải làm như thế nào. Thì ở đây theo như tiến sĩ Lộc nói thì cái nuôi tôm của Việt Nam hiện nay rất là thách thức. Và thực tế
là các cái công ty giống của công ty nuôi chúng ta cũng thấy rằng là những năm vừa qua gần như là bà con nuôi tôm rồi đấy là bị thua lỗ, và cái sự phát triển của ngành tôm Việt Nam hiện nay vô cùng khó khăn. Và chúng ta phải nhìn thấy cái giải pháp ở đâu để chúng ta thúc đẩy và chúng ta phải thay đổi để cho nó phát triển. Thì như tiến sĩ Lộc đã nói thì cũng tôi thấy là những cái điều rất là đúng. Còn tôi thì cũng là cái người nuôi tôm, từ tôm giống rồi nuôi tôm thịt tương đối lớn, rồi cũng nhà máy cũng nằm top 5 xuất khẩu. Do đó là chúng tôi cũng muốn nhân cái buổi hôm nay thì cũng có những cái phát biểu thêm để chúng ta nhìn nhận một cách khách quan để chúng ta bắt đầu cái công việc như thế nào. Thì đầu tiên thì cũng thay mặt người tôm thì tôi cũng rất là cảm ơn SIS, và chúng ta cũng mong những người nuôi tôm chúng ta là ủng hộ SIS để làm sao mà SIS là cái nhà cung cấp cái nguồn tôm bố mẹ theo tôi đánh giá là tốt nhất trên thế giới, và cũng rất ủng hộ Việt Nam và đồng hành với Việt Nam. Còn so với các cái nhà sản xuất tôm khác thì nó chưa được tốt bằng. Đặc biệt ví dụ như CB thì tốt nhưng mà họ lại gần như là không phục vụ chúng ta, và quay lại là coi như gần như là đối thủ cạnh tranh của tất cả anh em sản xuất ở đây. Do đó là cũng thay mặt anh em nuôi tôm giống rất là cảm ơn SIS. Chúng ta cho tràng vỗ tay nhỉ. Và trong cái lựa chọn tôm bố mẹ thì như chúng ta đã thấy đấy, thì SIS cũng đã đưa đến cái hiệu quả cho cái ngành nuôi. Tuy nhiên cái nuôi tôm Việt Nam chúng ta thời gian vừa qua là bị rất nhiều cái yếu tố môi trường rồi yếu tố chi phí, như đồng chí Lộc đã nói. Hiện nay tôi báo cáo với anh em cái tôm của Việt Nam hiện nay là có thể nói là đang đi xuống trầm trọng so với các đối thủ cạnh tranh. Là ví dụ như tôi thấy hiện nay đang vùng lên Ecuador thì có thể nói rất là mạnh rồi, rất là mạnh, và họ lại sát các cái thị trường lớn là Mỹ, châu Âu, Trung Quốc 100% gần như mua của Ecuador. Có thể nói mua Việt Nam bây giờ là ít. Rồi cái thứ hai nữa là Ấn Độ thì tôi thấy cũng lớn nhưng mà nó cũng có xu thế như Việt Nam, nó cũng bị ảnh hưởng. Nhưng mà Indonesia thì thấy bắt đầu tăng lên rất là nhanh. Thế thì chúng ta nếu mà không phân tích ra, không thấy được thì chúng ta cũng sẽ không có sự thay đổi, thì chắc chắn chúng ta sẽ bị chúng ta sẽ gặp khó khăn tiếp theo. Thì theo tôi ở đây như thông thuận ở đây thì chúng tôi 2 năm trước thì chúng tôi cũng khó khăn, và bây giờ chúng tôi đã thay đổi và bắt đầu có hiệu quả, và chúng tôi đang đẩy cái chương trình của chúng tôi lên để mà thích ứng và đưa ra cái giải pháp nuôi nó phù hợp. Thì ở đây tôi thấy cái mấu chốt là cái vấn đề thứ nhất về cái nguồn tôm bố mẹ thì hiện nay SIS chúng tôi cũng sử dụng 100% SIS. Thì như tiến sĩ Lộc đã nói, SIS đã lai tạo được cái tôm kháng bệnh, sạch bệnh và tốc độ lớn phù hợp. Tuy nhiên thì hiện nay nói tôi cũng đồng ý quan điểm như đồng chí Lộc tiến sĩ Lộc thì cái tốc độ lớn theo tôi nghĩ đừng có quan tâm quá, giờ quá lớn rồi, mà bây giờ phải tìm ra cái giải pháp kháng bệnh. Mà cái kháng bệnh vừa qua thì cũng chúng tôi cũng nuôi 3 dòng, nhưng mà cái hiệu quả của kháng bệnh thực tế mà nói thì hiện nay theo chúng tôi thì cũng mới sơ khai và cũng chưa có kết quả tốt. Thì đề nghị SIS tiếp tục phát huy theo cái hướng này để làm sao mà đưa ra cái yếu tố kháng bệnh, 2 cái bệnh chủ đạo thôi, 2 bệnh thôi. Một là HP chậm lớn, 2 là bệnh đốm trắng thôi, đốm trắng thôi. Còn bệnh phân trắng theo tôi nghĩ nó không có gì. Bệnh phân trắng là cái giải pháp bình thường, chỉ có 2 cái bệnh mà có thể đưa đến người nuôi Việt Nam ảnh hưởng lớn là đốm trắng vào mùa gió lạnh, thứ hai là bệnh DHP. Thì đây là một cái khó khăn lớn nhất của người nuôi Việt Nam, và mong rằng là SIS sẽ tập trung vào cái hướng này. Còn về cái nuôi thì tôi đề nghị anh em tôm giống thì ở đây là chúng ta sản xuất tôm giống thì cũng cực kỳ quan tâm với DHP. Thì theo như thông thuận tôi theo dõi, bọn tôi có phòng lab để theo dõi là hiện nay cái tần suất
mà gặp cái bệnh EHB này có thể nói là nó tăng lên rất là nhanh, đặc biệt là cái con rời. Cái con rời bọn tôi kiểm tra cứ về là bọn tôi kiểm tra, nhưng mà ngày xưa là cả tháng 2 tháng mới phát hiện ra, nhưng bây giờ là liên tục. Thế thì dẫn tới anh em nuôi tôm bố mẹ mà chúng ta không kiểm soát cái bệnh con rời này, tôi khẳng định là anh em chỉ nuôi tháng 2 tháng lại gặp là như vậy. Mà chúng ta đã nhập cái bộ tôm rất là mắc tiền, quăng đi thì tốn tiền, mà bây giờ kéo theo thì mình cũng chết mà người dân cũng chết, dẫn tới một cái vòng luẩn quẩn đó. Thế thì ở đây hiện nay thì tôi cũng qua Indonesia, thì bọn tôi cũng đang bắt đầu triển khai nuôi con rời nhân tạo. Thì tôi đề nghị là anh em tôm giống chúng ta cũng bắt đầu làm theo cái hướng này. Cái con rời sản xuất nuôi con rời rất là dễ. Thì bây giờ cái số trại, tôi nói là cái trại sản xuất tôm giống bây giờ ai cũng dư, thì bây giờ bớt những cái trại tôm giống đó, chúng ta chuyển một số trại sang nuôi con rời. Thì ta nuôi con rời tự ta nuôi và ta cấp cho, ta cũng lấy con rời tự nhiên và bình thường thôi, con rời đỏ của mình bình thường, xong rồi mình kiểm tra sạch bệnh, rồi mình đưa vào mình nuôi nhân tạo, mình cho ăn thức ăn nhân tạo của mình bình thường, và mình kiểm soát được cái nước mình xử lý bình thường mình nuôi, thì tôi nghĩ nó đơn giản. Mà nếu như anh em tôm giống chúng ta đồng bộ triển khai thì ta sẽ hạn chế được cái EHB. Đó là cái nuôi tôm bố mẹ, theo tôi nghĩ là các anh em trại đi theo cái hướng này. Cái thứ hai là đối với người nuôi tôm thịt chất, thì đối với tôm chất chúng tôi là có thể nói là bọn tôi bắt đầu chuyển 100% từ áo đất sang bạn. Nếu mà nuôi áo đất, theo tôi nghĩ bây giờ nó không được nữa đâu, tại vì cái môi trường mình đã bị này, rồi cái ao mình cũng bị này, gần như nuôi là tốt. Thì bây giờ ở đây là chuyển đổi từ áo đất sang bạn. Nhưng mà chuyển đổi áo đất sang bạn cũng không phải đơn giản đâu. Nếu mà đầu tư phức tạp thì tốn tiền và không khấu hao quá lớn và đưa ra giá thành quá lớn, chúng ta cũng không làm được. Mà đầu tư như thế nào khôn ngoan, rẻ tiền, phù hợp, đó là một cái câu hỏi. Thì ở đây theo tôi nghĩ là cũng rất là nhiều cái giải pháp để chúng ta, nhưng mà buộc phải chuyển đổi. Nếu không chuyển đổi từ áo đất sang bạn thì tôi nghĩ là khó. Nuôi mật độ thưa nó cũng chết nữa. Tại vì con tôm giống bây giờ nó khác. Con tôm giống bây giờ em bây giờ mà đưa ra những cái dòng này thả áo đất chỉ đến khoảng 45 ngày là bắt đầu chết. Cũng làm sâu được khoảng tháng, hơn tháng. Bắt đầu ăn mạnh, đến chu kỳ ăn mạnh, hút nhá là nó ăn vào những cái mùn ba hữu cơ là nó được ruột cái là đứt này. Do đó là đề nghị anh em tôm giống chúng ta tương tác với các hiệp hội, tương tác với lại anh em nuôi tôm. Bây giờ mình phải chuyển đổi. Trong cái nuôi tôm ao bạt thì bọn tôi quan tâm vấn đề như hồi nãy cô gì có nói đó là 100% là nước phải xử lý. Có thể là nuôi tôm bây giờ là gần như là nuôi tôm giống, nhưng mà xử lý như thế nào không quan để nó rẻ tiền. Hiện nay cái giá thành nuôi tôm của Việt Nam quá cao, là vì chúng ta này, thứ nhất là vật tư rất là đắt, vật tư đắt. Cái thứ hai là chi phí thức ăn cũng đắt. Thức ăn thì đắt là cái lý do là cái người nông dân thì tiếp cận với cái nhà cung cấp xa. Như bọn tôi nói rằng là như tôi mua thức ăn là có 26-27 ngàn, mà nhà máy bảo lãnh cho tôi 120 ngày, lúc kia tôi nuôi tôi đâu có tốn cái chi phí đâu, tôi chỉ ngân hàng bảo lãnh cái rồi tôi lấy thức ăn về tôi nuôi bán tôi lấy tiền tôi trả đâu, tức là chi phí tôi giảm. Còn nếu người nông dân hiện nay mà về cái anh này đi, cái anh này anh ấy mua con 6 ngàn mấy hay 7 ngàn, anh bán ra 37 ngàn, 37 ngàn thì người nông dân nuôi rồi ra chi phí cái anh bán thuốc chạy tới kháng sinh anh ấy phải dùng đổ xuống cái ít thuốc nữa, thế là chi phí nó tăng lên, rồi cuối cùng tôm mình nhiễm kháng sinh, chi phí thì cao, bán không được. Dẫn tới tôi nói thiệt là hiện nay các nhà máy gần như là tôi nói là đang giai đoạn thất trực đấy. Nếu mà mua tôm trong nước bán không lời đâu, không lời đâu, với cái giá chi phí nuôi như vậy rất là lớn. Nếu các nhà máy bây giờ đang tập trung chuyển sang nuôi, nhưng mà có cái là để mà nuôi cho thành công không phải có chuyện đơn giản, phải dựa vào người dân và phải dựa vào doanh nghiệp vân vân. Nhưng mà cái câu chuyện này theo tôi nghĩ là nó phải đồng hành, tất cả chúng ta cùng nhau đồng hành thì nó mới trở thành một cái sức mạnh và nó phải thách thức, tại vì nó phải cạnh tranh với quốc tế mà. Hiện nay đó báo cáo với mọi người là sau khi Trung Quốc mở cửa thì hiện nay thị trường bắt đầu hơi ấm lại,
thị trường Mỹ bắt đầu là đơn hàng rất là nhiều, nhưng mà tuy nhiên là giá rất là thấp, giá thấp. Nếu cái giá này mà nếu như chúng ta không có cái giải pháp nuôi mà nuôi không phù hợp, tôi nghĩ có làm đâu. Chỉ có bán công oxy ra Hà Nội để mà phục vụ hội nghị đám cưới thì may ra lời cho nó. Nếu mà chúng ta học hỏi nhau để chuyển đổi, nhưng chuyển đổi tôi đồng ý quan điểm là phải chuyển đổi. Thứ hai là anh nuôi làm sao chi phí thấp. Trong chi phí thấp đó gồm có phải đầu tư này, xử lý nước này. Còn tôi xử lý nước rất là đơn giản, tôi xử lý có 5 pp thôi, xong tôi đánh vôi đá khoảng 100 kg trên 1.000 mét khối, nước trong veo. Còn tôi kiểm tra đưa về phòng làm Việt Nam gần như là không bị, nhưng mà chi phí tôi rất là thấp. Rồi vi sinh bọn tôi cũng tự sản xuất rất là thấp. Thế thì bọn tôi đổ vào rồi cứ nuôi duy trì pH thấp thôi, nuôi pH dưới 8 rồi cho ăn thức ăn thì cũng lên, và nuôi chính vụ, hoặc là nuôi chính vụ. Như tôi là cũng cấm từ tháng 10 trở đi là không được thả tôm nữa, chỉ thả tôm là ăn Tết sau đến tháng 10 thôi, sau tháng 10 không được thả. Cái tình quan điểm như vậy, mình nuôi như vậy là mình hạ ra thành. Mặc dù chúng tôi thì cũng chưa gọi là thành công lớn, nhưng mà theo tôi nghĩ là một cái hướng đi. Thì cũng nhân cái buổi hôm nay thì có một cái số ý kiến để trao đổi, để anh em chúng ta làm sao đó mà đoàn kết đồng hành, rồi mình cùng nhau để mà giúp đỡ cho bà con nông dân, rồi để sau từng bước trong thời gian ngắn mà mình chuyển đổi. Còn nếu như mình không kịp chuyển đổi thì cái tình hình hiện nay ở Ecuador nhá, năm nay là khoảng 1,5 triệu tấn rồi. Nói như cái lốc đấy. Hiện nay nếu mà muốn mua nhiều quả mà giá rất là rẻ, mà hồi trước là họ lại thiếu nhân công nha. Còn bây giờ họ làm nhà máy mà có nhân công của Venezuela là đã kế về, trời ơi, nó bán nó làm thuê giá rất là rẻ. Trước là 700-800 đô một tháng, mà bây giờ Venezuela qua nó làm 300 đô, 400 năm lương đồng ngang Việt Nam. Thế là mình cạnh tranh qua. Còn tôi nói ở Indonesia tôi qua đó lương còn thấp hơn Việt Nam đó. Công nhân cũng thấp hơn Việt Nam đó. Lương chỉ 200 đô, 250 đô là có một người công nhân rồi. Hiện đây chúng ta, nếu mà chúng ta không nhìn ra là chúng ta thất bại. Mà trong thị trường tôm thì một thị trường rất là tốt, có thể nói là bán tôm thì tốt, thị trường thì tốt, nhưng mà phải cạnh tranh. Nếu làm lên đắt làm được, làm được, phải chất được và phải giá thật ổn định. Cái đó là rất là khó. Rồi cũng thôi thì hôm nay cũng nhân dịp đầu năm mới và cũng là một cái hội nghị rất là quan trọng đối với lại anh em nông dân, thì cũng thay mặt cho hội Phát và cũng như anh em chúc cho SIS và toàn thể anh em sức khỏe dồi dào và một năm nuôi tôm thành công đoàn kết. Xin cảm ơn. Tiếp theo là cái phần cuối cùng, là phần là chia sẻ về câu hỏi, đặt câu hỏi trả lời. Không biết là có anh chị nào có thắc mắc hay đặt câu hỏi trả lời có thể đặt câu hỏi trực tiếp bên hỗ trợ, bên em sẽ hỗ trợ đưa micro tới. So hello everyone. Cho hỏi là sản lượng hàng năm là như thế nào, và hiện tại đang cung cấp cho thị trường Việt Nam là bao nhiêu tôm giống, tôm bố mẹ hàng năm? Sản lượng ở Việt Nam á, sản lượng ở Việt Nam á. Sản lượng tôm giống của SIS năm ngoái 2022 thì ước tính chúng tôi đang đưa về khoảng hơn 110.000 tấn. Khoảng 110.000 tấn. Biết có anh chị nào có câu hỏi thắc mắc để bên cái diễn giả cũng như là bên SIS, lãnh đạo SIS
Xin kính chào hội nghị, sức khỏe. Đầu tiên cái buổi giáo lưu này tôi có hỏi câu về SIS. Xin lỗi anh có thể giới thiệu đầu tiên anh giới thiệu về công ty Tôi là Thị Trường, tổng công ty cổ phần Biểu ở Mỹ Thuận. Trong cái thời gian SIS qua bên này làm cung cấp cái sản phẩm thì theo tôi biết thì có một cái số là thành công nhất định, nhưng có một cái sự thật là trong này anh em giống là không dám nói sự thật. Đó là những cái lô tô bố mẹ về bị trục trặc. Đó thì cái SIS mình có cái số liệu không, và cách khắc phục. Cái cách khắc phục đó là gì? Ví dụ chẳng hạn trong quá trình về mà nó không thành công đó thì SIS có một cái số liệu ghi chép lại, đó là cái lỗi do khách hàng hay là do tôi, có không là cái hai. Và cái thứ ba đó là cái chỗ của cái tôm khi đi về đó thường theo kinh nghiệm tôi thấy ấy, thì những cái đàn tôm bị lớn quá về cũng hay bị trục, và về tôm này nhỏ cũng thường hay bị đó. Thì về cái phần của SIS thì đã hỗ trợ khách hàng như thế nào đó, nhưng mà vì thế này hỏi tại sao tôi lại có sự thật mà không ai dám nói sự thật. Đó là lờ tôm mà bố mẹ về mình chết rồi là đâu ai dám nói đâu, vì là nói là có ảnh hưởng đến khách hàng. Thì chỉ có đơn phương khách hàng đó nói làm việc với SIS này nó phá được. Thì bên của SIS là hỗ trợ như thế nào và có phương án thế nào để các năm tới. Đó là cái phần tôi bố mẹ. Còn sau lúc này vừa rồi thì theo dịch bệnh Công và cái chỗ bên chỗ mình làm đó là xét nghiệm. Cái nghề nuôi tôm thì vất vả, khó khăn, ai cũng biết. Nhưng ví dụ chẳng hạn khi người ta bỏ tiền ra để bắt một ao giống hết 50 đồng thì cái sản phẩm người ta bỏ ra 2 đến 3 triệu để đi xét một cái mẫu tôm. Nhưng ví dụ chẳng hạn các cái mẫu thuốc bảo vệ thực vật thì có khách hàng nào mà mua một chai thuốc 500.000 mà bỏ ra mấy điều đi xét hay không? Tất nhiên cái câu hỏi này thì thiên về cái dạng là cái quản lý nhà nước. Nhưng mà nếu như mình mà biết được thì cái này là một trong những cái là mình nên nghiên cứu lại là hiệp hội hoặc là để kiến nghị lên các cơ quan chức năng quản lý. Tôi xin hết. Cảm ơn anh Trường. Xin cho em hỏi rõ là về cái phần mà nói về sự cố, là sự cố về sản xuất hay là sự cố về tôm thực tế. Cái sự cố này là tôi biết là nói là chỗ tôm bố mẹ về vì sự cố. Đó, cái tôm bố mẹ về sự cố, chứ còn cái chuyện mà sản xuất giống thì lại có hẳn nó cái mặt khác rồi. Thì vì có như vậy tôm về là không đẻ được, hoặc đẻ được ví dụ chẳng hạn nhập về mà cỡ 150 cặp mà về mà đẻ được khoảng chừng 1-2 hồ để nuôi khoảng chừng 4 triệu nâu trên một ngày thì nếu có nuôi ra cũng không thành công. Cảm ơn anh. If the buy one plus equity best, but only have for to find not pay.